Thế thì điều gì diễn ra nếu như mà giá vàng nó tiếp tục leo thang như nữa, thì làm cho đời tiếp theo con cháu của mình sẽ phải nỗ lực để đi cày kiếm tiền mà sống. Và ở trong cái giai đoạn đầu năm tôi phân tích giá vàng quốc tế và ánh xạ vào giá vàng Việt Nam, thì tôi không nhớ là ở tập nào tôi nói, nhưng có lần tôi đã nói là giá vàng có thể chạm tới 125 triệu đồng một lượng. Đấy, lúc đấy giá vàng lúc đấy nó mới chỉ có khoảng 50 mấy 60 thôi. Đấy, và bây giờ là càng ngày thì cái xu hướng nó càng thấy là cái nhận định nó đúng. Thực ra là tôi cũng không mong muốn nó đúng đâu. Tôi không mong muốn nó đúng, bởi vì là khi mà giá vàng trong nước ấy nó lên cao như vậy thì chắc chắn giá vàng quốc tế nó sẽ cao. Và giá vàng quốc tế cao thì chắc chắn nó sẽ có rất nhiều cái bất ổn trong nền kinh tế. Bất ổn đến từ mấy thứ sau, có thể là liên quan tới khủng hoảng địa chính trị, có thể khủng hoảng lương thực, có thể là khủng hoảng về thời tiết, có thể khủng hoảng về dịch bệnh, hoặc là có thể là khủng hoảng về tài chính. Và khi giá vàng nó lên cao một cái ngưỡng cao như vậy thì gần như là không bao giờ nó quay lại 30 triệu với 40 triệu nữa. Và nó tạo lập lên một mặt bằng giá mới cho tất cả các loại tài sản khác, trong đấy gồm có cả chi phí sinh hoạt. Đấy, và có nghĩa là gì? Làm cho thế hệ con cháu của mình càng về sau ấy, càng phải làm ra nhiều tiền hơn mới đủ chi phí sinh hoạt. Lúc này quay trở lại khoảng 20 năm trước thôi, thì lúc đấy là bình thường mình ăn một bát phở ở Hà Nội nó chỉ khoảng 2.500 3.000 thôi. Nhưng bây giờ để mà ăn một bát phở được như bây giờ, đấy, thông thường là tôi vẫn ăn phở Lý Quốc Sư là khoảng 70 75.000 một bát phở. Chưa topping, nếu như gọi thêm cái gì đấy thì nó sẽ cộng thêm vào, có thể là lên tới tận 80-90.000 100.000 vân vân. Nhưng mà nếu như lấy bình thường là 75.000 đi, thì cái sự chênh lệch giá giữa từ 2.500 3.000 lên tới 70.000, có nghĩa là lên mấy chục lần. Thế thì điều gì diễn ra nếu như mà giá vàng nó tiếp tục leo thang như nữa, thì làm cho đời tiếp theo con cháu của mình sẽ phải nỗ lực để đi cày kiếm tiền mà sống. Giống như là ở các nước phát triển bây giờ, ví dụ như là ở Hàn Quốc, ở Nhật, thì lúc đấy là gì? Là có rất nhiều người dân làm rất là vất vả để có thể sống được, trụ hạng được ở Seoul. Thế thì họ phải đi tìm ra những cái miền đất khác. Ví dụ như là họ sang Việt Nam rất là đông. Nếu như anh chị để ý ở Hà Nội thì cái lượng người Hàn Quốc sang đây rất là đông. Và họ sang đây họ tìm cơ hội làm ăn ở đây. Nghĩa là gì? Ở Việt Nam mình còn tăng trưởng, mọi thứ rẻ, chi phí rẻ, và sang đây nó dễ sống. Thế là người ta sang đây. Mình chỉ nói một cái gần hơn đấy nhá. Ví dụ giữa Hà Nội và Bangkok thôi. Để ăn một bữa sáng ở Hà Nội là chúng ta mất khoảng 70-80 nghìn. Nhưng mà sang đến bên kia ăn một bữa sáng nó khoảng là 300 baht, thì tương đương khoảng 200.000 Việt Nam. Có nghĩa là gì? Nó đã gấp gần 3 lần rồi nhá. Tất nhiên là ở những thành phố khác đắt đỏ hơn nữa thì nó còn gấp nhiều hơn nữa. Đấy, nhưng chúng ta sẽ thấy là gì? Nếu như giá vàng nó càng ngày nó càng tăng lên thì đời sống xã hội chúng ta càng ngày nó càng phải oằn mình để chiến đấu, làm mọi thứ để có thể sinh tồn được. Đấy là cái thứ nhất. Cái thứ hai, khi mà cái giá vốn của giá vàng quốc tế nó tăng, thì lúc đấy là bản chất là cái chi phí vốn của mình nó phải nhiều tiền hơn. Tôi quay lại cái thời điểm mà tôi bắt đầu bước chân vào thị trường kim loại quý là năm 2006-2007, nó chỉ khoảng loanh quanh 700 đô một ao thôi. Tôi vẫn dùng đòn bẩy tài chính là 1 năm. Thì lúc đấy là để mua một ao tôi chỉ cần lấy 700 đô chia cho 5. Thì nó chỉ có hơn 100 đô la một ao thôi. Nhưng với bây giờ nó đang là 2.650. 2.650 bây giờ như bây giờ mà chia cho 5 thì các anh chị tưởng tượng là 26 chia cho 5 nó hơn 500 rồi. Hơn 500 đô la một ao rồi. Đấy. Thế thì cái chi phí vốn trước đây là tôi chỉ cần có hơn 100 thôi. Nhưng bây giờ nó đã lên tận hơn 500. Có là trong một khoảng thời gian là chúng ta phải cần nhiều vốn hơn để giao dịch được cùng một đơn vị vàng. Thế thì theo anh chị làm cho cái tỷ suất lợi nhuận của mình nó có giảm không? Giảm đúng không nào? Cho nên là có những lúc mà tôi nói với lại anh chị em club là tôi không mong muốn nó tăng nữa. Và mong muốn là cái nhận định của mình nó lên 3.300 đô và vàng miếng nó lên tới tận là 125 triệu là sai, để được giảm cái chi phí vốn đi. Đấy là cái thứ nhất. Cái thứ hai là khi vàng miếng tăng thì cái iPhone này nó cũng tăng này. Trong cái hàm lượng để sản xuất chip, trong hàm lượng sản xuất vi mạch điện tử siêu nhỏ thì nó có hàm lượng của vàng. Mà vàng tăng có nghĩa là nguyên liệu đầu vào tăng thì làm cho cái iPhone này tăng. Và làm cho một loạt, chúng ta thấy rằng là bây giờ là gần như mọi thứ chúng ta đang dùng đều là thiết bị thông minh. Từ cái đồng hồ này cũng là đồng hồ thông minh. Thậm chí bây giờ cái kính này cũng là cái kính thông minh.
Thậm chí là cái điện thoại, cái máy tính, rồi cái xe máy, xe hơi đều là thiết bị thông minh hết. Và trong tất cả những thiết bị đấy nó đều có con chip ở bên trong. Mà để vật liệu dẫn điện tốt nhất thì nó là phải có một hàm lượng vàng nhất định. Cho nên là mọi thứ nó sẽ tăng theo giá vàng. Và như thế là gì? Làm cho đời sống của chúng ta là bắt đầu mọi thứ là nó phải cần nhiều tiền hơn để sở hữu. Đúng không ạ? Đấy, thì chính vì vậy cho nên là nó tăng thì tốt cho quá trình tích lũy tài sản. Nhưng ngược lại là mọi thứ chi phí trong cuộc sống chúng ta nó sẽ tăng lên hết. Đấy thì tại sao mới quay trở lại là nếu như bạn không đầu tư thì sẽ càng ngày mọi thứ giá chi phí đầu tư, chi phí vốn ban đầu, mọi thứ giá vốn nó càng ngày càng tăng. Và giá vốn càng ngày càng tăng thì nó làm cho cái tỷ suất lợi nhuận nó càng ngày nó càng giảm đi. Đấy, cho nên là đấy cũng là một cái lý do tại sao mà chúng ta cần phải học biết cái tư duy kiến thức về đầu tư tài chính sớm, tư duy đầu tư nói chung. Đấy thì khi mình hiểu được rồi, mình biết được cái lý do tại sao mình phải làm việc ở trong cái thị trường đầu tư này rồi, thì lúc đấy là mình có thể dạy cho các thế hệ kế tiếp của mình, cho anh em nhà mình, cho con cái nhà mình. Chúc mừng bạn đã xem hết video của Phạm Thành Biên. Ngay bây giờ bấm vào nút đăng ký, bấm vào nút chuông để nhận được tất cả các bài phân tích, tất cả những cái video kế tiếp của Phạm Thành Biên từ trên kênh này. Ngay bây giờ bấm ngay.